Xin chào quý vị khán giả đã đến với chương trình tư vấn trực tuyến với chủ đề có nên dùng sữa tắm cho bé hay không? Thưa quý vị và các bạn, như chúng ta đã biết, làn da của bé rất nhạy cảm. Các mẹ rất là e ngại trong việc dùng sữa tắm cho bé. Đến với chương trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng lắng nghe những ý kiến, chia sẻ, tư vấn từ thạc sĩ, bác sĩ Nguyễn Công Định. Xin chào bác sĩ. Rất vui được gặp anh trong chương trình ngày hôm nay. Thưa bác sĩ có thể chia sẻ một số cái quan điểm của mình về việc có nên dùng sữa tắm cho bé hay không ạ? Rất là cảm ơn bạn Phương đã có một cái buổi hôm nay. Đây là một cái cơ hội để tôi chia sẻ. Thế thì vậy thì chúng ta sẽ có một cái quan điểm rằng là có nên dùng sữa tắm hay là không nên dùng sữa tắm. Có những quan điểm bảo không nên, nhưng mà đối với cả khoa học và quan điểm cá nhân của tôi là nên sử dụng. Tuy nhiên vậy chúng ta sẽ sử dụng như thế nào? Đầu tiên là chúng ta sẽ phải có sữa tắm ấy, thì phải có nguồn gốc rõ ràng. Nếu mà không rõ ràng thì chúng ta không thể nào yên tâm để mà sử dụng. Cái thứ hai là chúng ta phải những cái sữa tắm đấy mà sử dụng cho em bé, là da của em bé vô cùng nhạy cảm, thì phải xuất xứ từ thiên nhiên thì mới có đảm bảo an toàn cho em bé. Cái thứ ba là nó phải không có màu, không có bọt. Tất cả những cái không có màu, không có bọt đấy ạ, thì là những cái biểu hiện của có khả năng là sự hóa chất. Và cuối cùng đó là những cái hóa chất đấy, những cái sữa tắm đấy thì phải không chứa paraben. Tại sao lại không có cái đấy ạ? Vì cái đấy bây giờ vẫn đang nghiên cứu có khả năng gây ra ung thư cho em bé không ạ? Thì nếu như mà tất cả đảm bảo 4 tiêu chí đấy thì chúng ta sẽ sử dụng cho em bé. Cảm ơn bác sĩ. Vâng, vậy nếu dùng sữa tắm cho bé thì theo bác sĩ chọn loại sữa tắm dựa trên những tiêu chí như thế nào thì là tốt ạ? Vậy thì chúng ta sẽ phải cần những cái gì để đạt đầy đủ tất cả những cái tiêu chí mà tôi vừa nêu trên. Đầu tiên thì sẽ phải là những cái thành phần xuất phát từ tràm trà. Vậy thì tràm trà là gì ạ? Xin trả lời đó là những cái nguồn gốc đó là gì? Từ những cái gốc và những cái thân và những cái lá của cây tràm trà. Khi mà những cái sữa tắm mà từ cây tràm trà thì sẽ tạo ra cái mùi hương thơm và có một cảm giác là nồng ấm giữa mẹ và em bé. Cái hương thơm này nó sẽ xua đuổi những cái côn trùng để mà có thể gây hại cho em bé. Và sau khi tắm xong, trong quá trình tắm và cũng như là tắm xong thì gia đình sẽ có một cảm giác là rất là gần gũi với em bé. Cái thành phần thứ hai chúng ta bắt buộc phải có trong sữa tắm của em bé đó là thành phần tràm gió. Cái thành phần tràm gió này thì rất là quan trọng. Nó sẽ đảm bảo là chống viêm này, sạch da này, chống nhiễm khuẩn. Cái điều này vô cùng quan trọng đối với cả em bé, đối với cả mùa hè, sẽ chống lại những cái rôm sẩy, cái viêm nhiễm đối với cả làn da của em bé. Bởi vì làn da của em bé rất là dễ nhiễm khuẩn. Cái thành phần thứ ba mà cần trong sữa tắm của em bé đó chính là tinh dầu hương thảo bạc hà. Những cái tinh dầu hương thảo bạc hà này có cái tính kháng khuẩn, có nghĩa là gì? Có thể tiêu diệt vi khuẩn và có tính chất bảo vệ cho làn da của em bé. Những cái tính chất như thế này thì nó sẽ làm cho em bé có cảm giác là mát dịu cả ngày và bảo vệ cho làn da em bé chống lại những cái vi khuẩn. Chúng ta có thể hiểu rằng là mỗi một cái làn da, kể cả người lớn cũng như là các em bé, sẽ có thay đổi toàn bộ trong vòng 24 giờ. Có những cái da chết sẽ bị chết đi. Thế thì có những cái thành phần đối với mật ong sẽ làm tẩy cái da chết này đi và góp phần tái tạo cái làn da mới. Dạ vâng, cảm ơn sự chia sẻ rất là chi tiết của bác sĩ về việc có nên sử dụng sữa tắm cho bé hay không, cũng như là cái cách lựa chọn sữa tắm và các cái thành phần phù hợp của sữa tắm dành cho làn da rất là nhạy cảm của bé. Thưa quý vị và các bạn, các thành phần tràm trà, tràm gió, hương thảo, bạc hà, mật ong, trà xanh cũng chính là các thành phần chính có trong sữa tắm Am Nature đang rất được các mẹ Việt tin dùng hiện nay. Hy vọng rằng qua buổi trò chuyện ngày hôm nay cùng quý vị và chuyên gia của chúng ta, các mẹ đã có những kiến thức nhất định về việc chăm sóc và lựa chọn sữa tắm thích hợp cho bé. Xin cảm ơn bác sĩ, cảm ơn quý vị và các bạn. Hẹn quý vị và các bạn trong số tiếp theo.